Hello. Hôm nay đi coi xe. Xe được, mua xe em Tuy. Đi em nha. Tí này nhìn ok. Xanh. Với màu đỏ. Available. Và giá nhiều. $77.000. Chiếc màu trắng này, màu trắng, ghế trong đỏ. Ok. Chiếc này S1. $46.000. Này black inside. $54.000. Này S3. Hãng này không có nhiều xe nha, có mấy chiếc à. S1 xấu chết bà luôn. Ít xe quá. BM gì đâu, màu xấu quắc à. S3. S3 nữa nè. Hai cái thằng S3 cái màu xấu thì thôi luôn.